Hello mấy ông, Mi Game đã quay trở lại rồi đây. Cuối cùng thì ngày này cũng tới anh em ạ. Ngày mà tôi đã cho ra lò con game mang tên Flappy Bird. Anh em nào từng yêu cầu tôi làm con game này thì giơ tay lên nào. Không dài dòng nữa, tôi biết là mấy ông hóng video này lâu lắm rồi. Bây giờ thì vào video giả thiết cốt truyện Flappy Bird thôi. Ấy quên, cái câu kinh điển trong giả thiết game. Lưu ý, khoảng hơn 80% những điều sắp tới đây đều là mình chém gió theo logic vặn vẹo của cái đứa viết nên video này. Coi cho vui, không vui đợi khi nào vui thì coi nha. Flappy Bird, hay tạm dịch là chú chim vỗ cánh, là một tựa game trên điện thoại do Nguyễn Hà Đông, một lập trình viên ở Hà Nội, Việt Nam phát triển, và do Dot Gear, một studio phát triển game quy mô nhỏ, hoạt động độc lập, có trụ sở tại Việt Nam, phát hành vào năm 2013. Trong game, người chơi điều khiển một chú chim bay dở không thể tả được, cố gắng vượt qua các hàng ống màu xanh lá cây mà không chạm vào chúng. Nguyễn Hà Đông tạo ra Flappy Bird trong vòng một vài ngày, sử dụng một nhân vật chú chim mà anh ta thiết kế cho một dự án trò chơi bị hủy vào năm 2012. Việc Flappy Bird trở nên nổi tiếng là sự góp công không nhỏ của ông hoàng YouTuber PewDiePie. Sau video chơi Flappy Bird đầy ức chế của anh chàng người Thụy Điển, tựa game này đã nhanh chóng nhảy vọt lên top 1 App Store và Google Play ngay lập tức, và cũng nhanh chóng khiến vô số anh em phải đập điện thoại. Thành công là thế, tuy nhiên Flappy Bird đã bị gỡ xuống trên cửa hàng App Store và Google Play bởi chính tác giả vào ngày 10 tháng 2 năm 2014 do những tội lỗi của nó mà như tác giả cảm thấy là gây nghiện và bị lạm dụng quá mức. Độ nổi tiếng và việc gỡ xuống đột ngột của trò chơi khiến cộng đồng sôi sục. Thậm chí những chiếc điện thoại đã cài sẵn Flappy Bird được giao bán trên mạng Internet với giá cao. Các trò chơi tương tự Flappy Bird trở nên nổi tiếng trên iTunes App Store sau khi trò chơi này bị gỡ bỏ, và Google đã gỡ bỏ những trò chơi này từ chợ ứng dụng vì lý do quá giống với nguyên tắc. Ok, vậy thì một tựa game mà chỉ quanh đi quẩn lại với một con chim màu vàng bay ngu không thể tả được, và chỉ cần chạm nhẹ vào cái ống cống là ngã thẳng cẳng, thì có cái quái gì mà làm? Anh em nghĩ thế, và tôi cũng nghĩ như thế. Đó là lý do mà mãi mấy ông vẫn chưa thấy tôi làm về con game Flappy Bird này. Ấy vậy mà tôi không có cam tâm chịu thua, nên phải quyết tâm tìm hiểu cho bằng được. Thế nên đã có cài video Flappy Bird ra cho anh em đây. Đầu tiên thì nhìn sơ qua về cấu trúc ngoại hình thì con chim này có bộ lông màu vàng, một đôi mắt trắng to tròn và một cái mỏ dày đầy quyến rũ. Theo như tìm hiểu của tôi thì có một loài chim ở châu Phi cũng có ngoại hình na ná như vậy. Đó là loài chim Rosterov poliosgaster. Ngoài ra có một chi tiết trong game Flappy Bird mà tôi cá là rất nhiều anh em cảm thấy quen thuộc. Đó chính là mấy cái ống cống màu xanh lá cây trong game. Nhìn nó cứ na ná như là tựa game gì đó về anh chàng thợ sửa ống nước người Ý mà hồi đó tôi từng bảo ổng là Trạng Vương Mario thì phải. Vậy thì tôi đồ rằng bối cảnh trong tựa game Flappy Bird thật ra là chung một thế giới với series game Mario. Tiện thể thì anh em nào chưa coi video tôi làm về Mario thì nhớ coi xong video này rồi coi nha. Vậy thì nguyên do nào đã khiến cho con chim màu vàng ở tít tận vùng châu Phi xuất hiện trong thế giới của Mario? Và tại sao con chim vàng này lại bay mãi qua những cái ống cống mà không có điểm dừng? Tại sao lại có nhiều ống cống như vậy? Quả là không ít những câu hỏi được đặt ra mà để tìm được câu trả lời cũng chẳng hề dễ dàng. Chứ dễ thì tôi đâu có ngâm video này lâu như vậy. Đầu tiên thì tôi cũng phải phân tích một số luận chứng trước khi chúng ta đi vào giả thiết cốt truyện game chứ nhỉ. Đầu tiên, chúng ta sẽ phân tích về cái ống xanh huyền thoại. Nói chung cái ống này là công cụ dịch chuyển phổ biến nhất trong Mario. Nhưng mà cái ống này không phải lúc nào cũng có vẻ như được kết nối hai chiều. Tức là không phải lúc nào nhảy xuống cũng sẽ rơi tới không gian khác. Nhưng thông thường thì việc đi qua nó sẽ đưa người nhảy xuống đến đầu bên kia của ống. Trong nhiều trường hợp, ống cống này có thể sử dụng để dịch chuyển với khoảng cách lớn, và thậm chí là từ thế giới này sang thế giới khác ngay lập tức. Trong khi một số ống thậm chí còn không thể vận chuyển được một cọng lông con bò hay là một cây lá cây mè. Kích thước của ống cống có thể khác nhau rất nhiều. Trong khi một số quá hẹp để con người đi vào, thì một số khác đủ lớn để một chiếc khinh khí cầu hoặc Bowser đi qua. Chúng có màu xanh lá cây truyền thống, nhưng chúng đã xuất hiện với nhiều màu sắc với số lượng ít hơn trong những năm qua. Như vậy chúng ta có thể tạm hiểu những chiếc ống cống này như là một cổng không gian để di chuyển với khoảng cách từ rất gần đến rất xa. Tiếp theo, trong phần game Super Mario Sunshine, sau khi hoàn thành 7 nhiệm vụ của Shadow Mario thì sẽ có một nhiệm vụ được mở ra tại núi Corona. Thì núi Corona đấy ạ.
Tại nhiệm vụ đấy thì bạn sẽ thấy một con chim màu vàng gọi là Golden Bird. Trên đỉnh của đỉnh núi, chúng ta sẽ gặp con chim vàng đầu tiên khi nó đậu lên trên một cái cây. Và khi Mario đến gần nó sẽ bay đi và bắt đầu lượn lờ vòng vòng trên đầu của chúng ta. Người chơi cần bắn súng phun nước vào con chim cho đến khi nó làm rơi Shine Sprite. Ok, như vậy thì bắt đầu vào giả thiết 1 thôi anh em. Làm gì để tránh gió thì biết rồi đấy, không nhắc thêm đâu nha. Vào một ngày nọ ở ngoài đời thật, nơi vùng đất châu Phi đầy nắng và gió, có một con chim thuộc loài Rosterov Polygaster đang sống và sinh hoạt như thường ngày. Thì bỗng nhiên có một cái cổng không gian hình cái ống cống màu xanh lá xuất hiện. Lại là một cái cổng không gian, thứ mà xuất hiện vô vàn lần trong những video giả thiết của mini game. Cái cổng này đã hút chú chim của chúng ta vào bên kia của cánh cổng, chính là thế giới của Mario. Nhiều anh em sẽ tự hỏi rằng tại sao một chiếc ống cống từ thế giới trong game xuất hiện ngoài đời thật à? Như tôi đã nói ở trên là cái ống cống này có thể làm cổng không gian thông từ thế giới này sang thế giới khác. Thì việc nó có thể thông từ thế giới trong game đến thế giới ngoài đời thật cũng không có gì là không thể nha. Và nơi mà chú chim rơi xuống chính là tại đỉnh núi Corona. Và vì xuất hiện trong một tựa game nên mỗi nhân vật hay sự kiện đều có vai trò cố định của nó mà không thể thay đổi được. Chú chim của chúng ta cũng vậy, vai trò của nó ở trong thế giới Mario là chỉ ở đó và chờ đợi cái tên thợ sửa ống nước người Ý kia đi tới và bắn súng phun nước vào nó chỉ để thu thập những cái ngôi sao. Một lần thì không sao, chứ ngày qua ngày, tháng qua tháng, qua quá nhiều lần bị tên Mario phun nước vào mặt thì chú chim của chúng ta cũng bực chứ. Phải tôi là tôi đấm cho mấy phát vào mặt rồi. Chú chim vàng quyết định tìm đường về thế giới thật. Chú cũng tìm hiểu được rằng trong thế giới Mario thì những cái ống cống màu xanh chính là những chiếc cống dịch chuyển không gian và thậm chí có thể dịch chuyển từ thế giới này sang thế giới khác. Nhưng thế giới của Mario thì có vô vàn những chiếc ống cống và có thể dịch chuyển được, nhưng cũng có cái thì không. Cái dịch chuyển được cũng chưa chắc có thể dịch chuyển xa, mà cái có thể dịch chuyển xa cũng không chắc là có thể đưa chúng ta đi từ thế giới này sang thế giới khác. Nên là phải rất lâu chú chim của chúng ta mới tìm được chiếc ống cống có đủ khả năng đưa chú chim về thế giới hiện tại. Nhưng hỡi ơi, lúc đến thì dễ, chứ lúc đi thì khó biết bao nhiêu. Ông nào mà hay coi phim về du hành thời gian như Doctor Who hay là Doraemon thì cũng biết mỗi lần di chuyển chúng ta đều phải đi qua một cái hầm thời gian, thì cổng không gian hoạt động cũng na ná như thế. Và vì lý do đường hầm không gian cho nên nó có rất nhiều những điểm không gian và mỗi điểm chính là một cái ống cống. Nên anh em thấy trong game Flappy Bird có vô vàn những chiếc cống màu xanh như thế. Một cái hầm không gian rộng biết bao nhiêu nên người ta phải di chuyển bằng những chiếc máy chuyên dụng thì mới có thể đến nơi nhanh gọn lẹ. Còn chú chim màu vàng thì phải dùng cái cánh cụt lủn của mình để bay qua hầm không gian. Đã vậy thì bay từ thế giới trong game ra ngoài đời thật, biết phải bay tới bao giờ chú mới có thể bay đến nhà đây. Do đó chú bay mãi vẫn chưa tìm được lối ra có thể đưa chú trở về vùng đất châu Phi đầy nắng và gió. Còn xui xẻo hơn, mỗi lần chạm vào cột mốc không gian trong hầm không gian, chú chim vàng sẽ xui xẻo chui xuống không gian khác và chúng ta lại phải chui qua hầm không gian rồi lại tìm đường về nhà từ đầu. Quả là đen cho một chú chim màu vàng. Ok, thế là hết giả thiết 1. Chúng ta sẽ qua giả thiết thứ 2. Cái này thì nghe nó lộng gió hơn một chút nha anh em. Đầu tiên, chúng ta sẽ phân tích về cấu trúc sinh học của loài chim. Con người chúng ta sẽ thấy được 3 màu là xanh dương, xanh lá, đỏ. Loài chim cũng thế, nhưng chúng ta sẽ thấy được cả tia cực tím. Do đó, màu sắc dưới góc nhìn của loài chim sẽ khác với góc nhìn của con người. Đây là màu sắc dưới góc nhìn của con người, còn đây là của loài chim. Mình có thể thấy được sự khác biệt rồi đúng không ạ? Những trái cây màu vàng ở góc nhìn của chúng ta sang ánh mắt của loài chim đã thành màu xanh lá. Như vậy tôi nghĩ rằng những cái ống cống màu xanh lá trong Flappy Bird thật ra là màu vàng. Như vậy có nghĩa rằng những chiếc ống này thật ra không phải xuất phát từ thế giới của Mario. Mặc dù trong Mario, những chiếc ống màu vàng này cũng có thể xuất hiện, nhưng không nhiều và dày đến mức có thể có một đống như vậy trong Flappy Bird. Vậy thì bối cảnh của Flappy Bird trong giả thiết 2 này ở đâu? Và biết đâu, mấy cái này cũng không phải là ống cống như chúng ta nghĩ thì sao? Nếu thay chúng bằng màu vàng thì tôi nghĩ rằng trông nó khá giống mấy cái cột ở những cái đền dành cho các vị thần nơi Ai Cập. Mà đã nói đến thần rồi, lại thêm một con chim màu vàng, tôi chợt nhớ đến thần Horus. Horus là tên một vị thần cổ đại quan trọng nhất trong thần thoại Ai Cập. Ông ta được tôn thờ từ ít nhất cuối thời tiền sử Ai Cập cho đến thời Ai Cập thuộc Hy Lạp và Ai Cập thuộc La Mã. Horus là vị thần cai quản bầu trời, mình người, đầu chim ưng, con trai của Osiris và Iris. Do đó, ông nhìn mọi thứ dưới đôi mắt tinh anh của loài chim ưng.
Horus đại diện cho sức khỏe, sự sống và sự tái sinh. Mắt phải của ông màu trắng, đại diện cho mặt trời, và mắt trái của ông là màu đen, đại diện cho mặt trăng. Do đó, người dân Ai Cập đã đồng hóa mắt phải của Horus với thần mặt trời, thần Ra, còn mắt trái của ông với thần mặt trăng, thần Thor. Bởi vì đôi mắt của ông quan trọng như thế, nên ở trong văn hóa Ai Cập, mắt của thần Horus chính là một biểu tượng rất thiêng liêng và quan trọng. Những lá bùa hộ mệnh thường được chế tạo theo hình dạng con mắt của thần bầu trời Horus. Biểu tượng này sẽ bảo vệ Pharaoh ở thế giới bên kia và xua đuổi kẻ ác. Các thủy thủ Ai Cập và Trung Đông cổ đại thường sẽ vẽ biểu tượng con mắt lên mũi tàu của họ nhằm cầu sự an toàn cho các chuyến ra khơi. Mấy ông nghĩ là tôi sẽ nói con chim trong Flappy Bird chính là vị thần Horus chứ gì? Ấy, đối với một vị thần quan trọng nhất thần thoại Ai Cập thì tôi không thể nói vị thần ấy chính là con chim dở hơi trong Flappy Bird được. Con chim trong Flappy Bird tôi sẽ xem nó như là một hậu duệ, một đệ tử kiêm fan hâm mộ của vị thần quyền lực này. Horus đã cho con chim này một thử thách, và nếu vượt qua thì ông sẽ nhận nó làm kẻ kế vị sau này. Đó là tập luyện không ngừng nghỉ và không bỏ cuộc tại một ngôi đền không có điểm kết thúc. Nó phải bay làm sao mà không chạm đến bất kỳ một cây cột nào trong ngôi đền. Vì đường đường là kẻ kế vị của vị thần mặt trời, đến bay cũng không ra hồn thì kế vị kiểu gì đúng không anh em? Chỉ cần nó kiên trì và bay mãi mãi mà không bao giờ phạm phải một sai lầm nào thì nó sẽ vượt qua yêu cầu của vị thần. Lý do tại sao tôi lại cho rằng con chim này là đệ của thần Horus là vì đầu tiên, đôi mắt của con chim này rất to, rất ấn tượng và điểm đặc trưng khiến cho người khác nhớ đến, cũng như cách mà người ta nhớ về đôi mắt của vị thần Horus. Con chim này có bộ lông vàng óng giống như hình dạng lúc là con chim cắt của thần Horus. Ngoài ra trong game, chúng ta thấy ngày và đêm luân phiên nhau xuất hiện. Không giống như những tựa game side scrolling khác, ít khi có sự xuất hiện giữa ngày và đêm luân phiên. Cho thấy rằng thần Horus, vị thần đại diện cho mặt trời và mặt trăng, luôn ở đó và theo dõi chú chim màu vàng để xem quá trình rèn luyện của chú. Chỉ tiếc cho chú chim hậu đậu của chúng ta bay mãi mà rớt mãi, nên đến giờ vẫn chưa thể nào thăng cấp trở thành một vị thần được. Ok, thế là kết thúc 2 giả thiết mà tôi nghĩ ra cho tựa game Flappy Bird rồi. Vừa lòng mấy ông chưa ạ? Thấy mấy ông thách thì tôi cũng vui đấy, nhưng tôi cũng muốn đọc thêm nhiều hơn những comment mang tính xây dựng, chém gió, chia sẻ, bàn luận về game hơn. Vì tôi mong rằng những video của Mi Game sẽ là một sân chơi dành cho những anh em mê game và mê bàn luận về game. Chứ dạo này toàn thấy comment thách tôi buồn lắm ạ. Nên là đừng thách nữa, Mi Game mệt rồi. Mấy cái tựa game mấy ông thách tôi đã nốt lại hết. Và đừng có lo là tôi không đọc nha. Còn khi nào tôi làm mấy game đó thì hên xui nha. Mà đã thách rồi thì lúc tôi làm phải coi, chứ không coi thì tôi buồn lắm đấy ạ. Ok, bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với chương trình Radio Tâm Sự Tuổi Hồng thôi anh em. Nam ơi, tao biết mày cũng hay xem kênh này, nên nếu mày đọc được thì trả tao 50k đổ xăng hôm nọ. Đừng để bố mày điên lên. Anh ơi, sắp sinh nhật em rồi, anh chúc em đi được không? Em sinh tháng 10. Để tháng 10 rồi chúc. Em có tin rằng ngoài vũ trụ có tồn tại người ngoài hành tinh giống trong bộ anime To Love Ru không? Người ngoài hành tinh mà làm như thế thì kiểu gì tôi cũng tin nha. Giữa một cô bạn gái ngoan hiền và crush giàu thì nên chọn ai để S? Chọn bạn ngon hơn. 12 giờ đêm xem phim ma xong buồn đái thì phải làm thế nào hả anh? Thì cứ đi đái thôi. Ok, chương trình Tâm Sự Tuổi Hồng đến đây là tạm kết. Các ông muốn tôi đọc cái gì, từ chúc mừng sinh nhật cho tới tỏ tình crush thì hãy cứ comment. Mỗi video tôi sẽ chọn ra 5 comment xạo lìn nhất và đọc nó vào cuối video. Nên là anh em muốn lên TV thì hãy tích cực bình luận vô nha. Đừng quên khung giờ 18 giờ thứ 2, thứ 4, thứ 6 mỗi tuần để đón chờ video mới của Mi Game. Vui vui thì cũng lên cả thứ 5 nha. Cũng như là để xem comment của anh em có đọc được hay không. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.